Hello, xin chào tất cả các bạn và các con trên lớp 5 nha. Các con trên lớp 5 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học bài viết các số đo độ dài dưới dạng số thập phân. Ví dụ 1, viết số thập phân tích hợp vào chỗ chấm. 6 m 4 dm bằng bao nhiêu mét? 6 m 4 dm bằng 6 dm cho nên 4 6 bằng 10 bằng 6,4 m. Vậy 6 m 4 dm là bằng 6,4 m. Viết số thập phân thích hợp vào chỗ chấm. Đây là 5%, cho nên đây nó 5 3,05 rồi. Và bài số 1, viết số thập phân thích hợp vào chỗ chấm. Đây là 6/10 cho nên ta viết thành 8,6. Này 7/100 cho nên là 3,07. Đây phần 10 cho nên là 2,2. Này là 23,13. Câu số 2, viết số đo sau dưới dạng số thập phân. 3 m 4 dm. 3 m 4 dm sẽ bằng 3,4 m. Bằng 2,05 m. 21,36 m. Ra dm thì bằng 8,7 dm. 4 phép 32 nên là 4,32 dm bằng 0,73. Bài số 3, viết số thập phân thích hợp vào chỗ chấm. 5,302, 5,075, 0,302. Đó phần luyện tập. Viết số thập phân thích hợp vào chỗ chấm. Này là 35,23. Này là 51,3. Này là 14,07. Câu số 2, viết số thập phân thích hợp vào chỗ chấm. 315 thì bằng 3,15 mét, bằng 2,34 mét, bằng 5,06 mét. 34 dm là bằng 3,4 mét. Bài số 3, viết các số đo sau dưới dạng số thập phân có đơn vị là km. Đây là bằng 3,245, 5,034, 0,307. Bài số 4, viết số thích hợp vào chỗ chấm. 12,44 m là bằng 12 m 44 cm. 7,4 dm là 7 dm 4 cm.
3,45 km là 3.450 mét. Đây là bằng 34.300 mét. Viết các số đo khối lượng dưới dạng số thập phân. Năm tấn 132 km là bằng 5,132 tấn. Viết bài số 1, viết số thập phân dưới kết hợp vào chỗ trống. 4,562 là 3,014. Đây là 12,006. Bằng này là 0,5. Nó sang bài số 2. Viết các số đo sau dưới dạng số thập phân. A có đơn vị đo là kg. Này bằng 2,05. Này là bằng 45,023 kg, bằng 10,003 bằng 0,5 kg. Có đơn vị là tạ. Là 2,5 tạ. Ba phẩy không ba tạ. 0,34 tạ bằng 4,5 tạ. Đồng ra câu số 3. Trong vườn thú có 6 con sư tử, trung bình mỗi ngày một con ăn hết 9 kg thịt. Hỏi cần bao nhiêu tấn thịt để nuôi sư tử đó trong 30 ngày? Người ta làm thế gì nè? 6 con sư tử, 6 nhân 9 rồi nhân cho 30 là 1.620 kg, 1,62 tấn. Như vậy đáp số là 1,62 tấn thịt. Qua bài tiếp theo. Viết các số đo diện tích dưới dạng số thập phân. 3 mét vuông, ví dụ 1, 5 decimet mét vuông. Nãy chuyển qua vuông là 5%, 3,05. Viết số thập phân tích hợp vào chỗ trống. Decimet vuông chia qua trên đổ qua sân mét vuông là 42,100 bằng 0,42. 1. Viết số thập phân tích hợp vào chỗ trống. Như vậy đây nó sẽ bằng bao nhiêu? Nó bằng là 1,6. 17,23. Này là 0,23. Đây là 5,05, 2,05. Đi qua bài số 2. Viết số tích phân tích hợp vào chỗ trống. 0,1654.
Này là 0,5. 1 ha thì bằng là 1%. 0,1. 5 ha thì bằng 0,15. Bài số 3 viết số tích hợp vào chỗ chấm. 5,34 km². 534 ha. 16,5 m². 16 m², 50 dm². 6,5 km² là bằng 650 ha. Này sẽ bằng 76.256 m². Đã qua phần luyện tập trung. Một viết số thập phân thích hợp vào chỗ trống. 42 m 34 cm bằng 42,34. Câu B là bằng 562. cm. 562,9 dm. Câu C 6,02 này 4,352 rồi. Bài số 2 viết các số đo sau dưới dạng số đo đơn vị là kg. Này là bằng 0,5 kg, 0,347 kg là 1.500 kg. Bài số 3 viết các số đo sau dưới dạng số đo có đơn vị là mét vuông. Bảy km² bằng 7 triệu m². Bốn ha là bằng 40 ha. Vuông. 5 ha là 85 ngàn mét vuông. 30 dm² là bằng 0,3 m². 300 dm² là bằng 3 m², bằng 5,15 m². Bài số 4 một sân vườn có nửa hình chữ nhật có nửa chu vi là 0,15 km², bằng 150 m và chiều rộng bằng 2/3 chiều dài. Tính diện tích sân vườn với đơn vị là mét vuông là hecta, nhưng mà chiều rộng sẽ là 150. Chia 3 là nhân 22. Này sai rồi anh.
chiều rộng rồi chiều rộng rồi chiều dài trăm 50 mét. Mình có chiều rộng nghĩa là 150 chia cho 5 mình nhân cho 3 nhân 2, 150 mình chia cho 5 30 nhân 2 bằng 60 mét. Chiều dài sẽ là nhân cho 5 bằng 130. Này sai được em, bỏ đoạn này đi nha. Chiều dài là mình nhân cho 3 là diện tích. Đấy, 60 nhân cho 90 5.400 mét vuông. Như vậy đáp số là bằng 5.400 mét vuông, là bằng 0,54 ha. Rồi tôi qua phần luyện tập trung. Một, viết các số đo sau dưới dạng số thập phân có đơn vị là mét. Đây sẽ bằng 3,6 mét. Đây sẽ bằng 0,4 mét. Nên là 34,05 mét. 3745 mét. Bài số 2, viết số đo thích hợp vào ô trống theo mẫu. Ba cái khai tấn là bằng 30.200 kg, 502 kg là bằng 0,502 tấn. 2,5 tấn là bằng 2.581 kg là bằng 0,021 tấn. Bài số 3, viết số thập phân thích hợp vào chỗ chấm. Cm này 42,4, 56,9, 56,02. Bài số 4, viết số thập phân thích hợp vào chỗ chấm. Đây là 3,005, đây là 0,03, đây là 1,103 kg. Bài số 5, viết số thích hợp vào chỗ chấm. Túi cam cân nặng, ta cộng hết lại cho em, 1.000, 1.500, 700, 1.800 là 1,8 kg, 1.800 gram. Wow, tôi vào phần luyện tập trung tiếp theo. Chuyển các phân số thập phân sau thành số thập phân. Này sẽ bằng 12,7 và 0,65 bằng 2,005 bằng 0,008. Bài tiếp theo, trong các số đo độ dài dưới đây những số nào bằng 11,02 km?
11,02. Nhưng này B, C, D đều được. Đây 11,02 nè. Đây 11,02 luôn, B, C, D. Bài số 3. Viết số thập phân thích hợp vào mỗi chấm. Này là 4,85. Này là 0,72. Bài số 4. Mua 12 hộp đồ dùng học toán hết 180.000. 180.000 đồng, hỏi mua 36 hộp đồ dùng như toán như thế hết bao nhiêu tiền? Chúng ta làm bằng cách hai bước. Bước thứ nhất là một hộp, số tiền mua một hộp là 180.000 chia cho 12 bằng 15.000 đồng. Mua 36 hộp thì mình nhân lên 36 sẽ bằng 540.000. Các em sinh lớp 5 thân mến, bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Chào tạm biệt tất cả các con, hẹn clip sau nha. Bye bye.